Chắc hẳn ai trong chúng ta cũng đều được nghe, được xem những câu chuyện về nhân vật nữ oa. Bà là nữ thần thượng cổ vĩ đại nhất trong thần thoại Trung Hoa, được liệt vào trở thành một trong tam hoàng ngũ đế. Truyền thuyết về nữ oa được truyền tụng nhiều nhất qua câu chuyện nữ oa nương nương đội đá vá trời. Vậy nữ thần này là ai? Hãy cùng tìm hiểu những thông tin về bà nhé. 1. Nữ oa là ai? Nữ oa còn có tên gọi khác là nữ oa thị, oa hoàng, nữ hy thị. Tục gọi là nữ oa nương nương, là một thủ lĩnh thị tộc của Trung Quốc cổ đại. Dần được tôn xưng là một vị nữ thần thủy tổ trong thần thoại Trung Quốc. Bà cũng có vai trò trong thần thoại Việt Nam. Đương thời bà là nữ thần thượng cổ vĩ đại nhất trong thần thoại Trung Hoa, được liệt vào trở thành một trong tam hoàng ngũ đế. Bà là em gái đồng thời cũng là vợ của Phục Hy, đứng đầu danh sách tam hoàng. Truyền thuyết về nữ oa được truyền tụng nhiều nhất qua điển tích luyện thạch bổ thiên, luyện đá vá trời, sắc hắc long tế ký châu, giết hắc long giúp ký châu, và quan trọng nhất là lập nên hôn nhân. Là nữ thần bảo trợ cho gia đình, bà thường được mô tả là đầu người thân rắn. 2. Giải thích xuất thân nữ oa. Truyền thuyết ghi chép cho rằng nữ oa là vị thần sáng thế. Bà vừa là em vừa là vợ của Phục Hy, đứng đầu tam hoàng ngũ đế. Chữ oa trong từ nữ oa tại thời cổ đại là ý chỉ về một vị nữ thần. Bà còn là vị thần chính trong vua thần giáo. Theo thần thoại, nữ oa và Phục Hy là hai anh em. Hiện ra khi núi Côn Lôn thành hình, họ đã dâng đồ tế để xin đấng tạo hóa cho phép họ là hai anh em được lấy nhau thành chồng vợ. Sự phối hợp này được chấp nhận khi khối đốt từ lễ vật vẫn giữ nguyên dạng quện vào nhau. 3. Đắp đất tạo nên con người. Theo truyền thuyết, nữ oa có hình dáng đầu người và thân con rắn. Một ngày nọ, bà tưởng nhớ bằng cổ khai thiên tích địa, tạo ra những ngọn núi và hồ nước, động vật, thay đổi sự tĩnh lặng của thế giới. Tuy nhiên, nữ oa luôn luôn cảm thấy rằng thế giới này vẫn còn thiếu một cái gì đó, nhưng không thể nhớ những gì. Trong khi nữ oa suy niệm, nhìn xuống dưới nước Hoàng Hà, lúc đó, nước trong xanh, mặt nước tựa như gương, in bóng hình của bà. Khi đó đã ngộ ra thế giới thiếu một người như bà. Bà đã tham chiếu tướng mạo bản thân sử dụng bùn của Hoàng Hà, tạo ra một thân hình con người, sau đó sử dụng pháp thuật để cho bùn đất sét đó có sự sống thành con người thật thụ. Một hôm, nữ oa thị dùng nước hòa trộn một đống bùn vàng, dùng bùn vàng nặng thành người đất. Một lúc bà nặng một người đàn ông, lúc sau bà lại nặng người đàn bà. Nói ra kể cũng kỳ lạ. Nữ oa thị nặng xong một người, thổi một hơi vào người đó, rồi đặt xuống đất, người đất này liền biến thành người sống, biết chạy nhảy, biết nói cười. Nặng một người, sống một người, nặng hai người, sống hai người. Bà nặng bao nhiêu người thì sống bấy nhiêu người. Những người đó biến thành đoàn thành tộc vây xung quanh nữ oa thị. Nhảy múa hò hét nhiệt tình gọi nữ oa thị là mẹ. Bà cứ nặng mãi, nặng liên tục không ngừng. Nặng cho tới khi cảm thấy thực sự quá mệt mỏi, bà mới tạm ngơi tay. Thế nhưng số bùn vàng hòa trộn vẫn còn thừa rất nhiều. Nữ oa thị có vẻ không vui. Bà tiện tay nhặt từ dưới đất lên một sợi dây thừng to, nhằm trúng đống đất vàng đã hòa trộn mà vung mạnh. Nào ngờ, bà vừa vung sợi dây thừng, lại hệt như lúc dùng tay nặng. Đám bùn vàng bắn tung tóe, tất thảy đều biến thành đám người sống, lớn, nhỏ khác nhau. Những con người được nữ oa thị tạo ra này cứ lớn dần lên, cùng lao động, cùng chung sống, sinh sôi ra con cháu đời sau. Những đứa bé chơi đùa nhảy nhót, về sau cũng phương trưởng, cũng làm cha, làm mẹ, cứ thế sự sinh tồn kéo dài hết đời này qua đời khác. Nhưng nữ oa không thể cứ mãi mãi nặng hình con người như thế này, cần phải ban cho họ khả năng sinh sản để họ tự phát triển giống nồi. Thế là nữ oa tạo những tường đất sét cho thân thể khỏe, thổi dương khí vào những tường đó, những bức tường đó trở thành đàn ông, thổi âm khí vào những bức tường trông yếu mềm hơn, thành đàn bà. Nữ oa còn ban cho hai giới tính đó bộ sinh thực khí để sinh sản. Nữ oa còn nghĩ cách để con người phân bố nhiều rải khắp nơi trên thế giới. Liền dây ngoái bùn dưới sông, cho bắn tung tóe lên khắp nơi trên mặt đất, tạo thành những lớp người phân bố khắp nơi. Theo truyền thuyết sau khi tạo ra con người, nữ oa luôn chiếu kháng họ.
Nhưng sau đó nhận thấy con người sinh ra lúc bấy giờ ăn ở với nhau không có luân lý. Nên nữ oa đã giáng thế và dạy con người luân lý hôn nhân vợ chồng, và vì thế bà trở thành vị thần của hôn nhân. Bà trở thành hình tượng quan trọng trong việc thiết lập chế độ hôn nhân, căn bản của xã hội loài người. Phục Hy và nữ oa kết duyên với là cùng họ. Nay nữ oa tạo ra con người, bắt họ phải khác họ mới được lấy nhau. Vì thế quy định khác họ mới kết hôn bắt đầu từ đây. Do là hình tượng thần thoại tạo ra hôn nhân vào thời nhà Hán về sau, nữ oa và Phục Hy thường được tạo hình quyện vào nhau theo truyền thuyết về sự kết duyên của họ. Ngoài ra, nữ oa được tạo hình đang cầm viên quy, còn Phục Hy cầm cụ xích tượng trưng cho hôn nhân quy củ. Muốn giúp dân chúng được vui, quên đi nỗi khiếp sợ đối với tai họa, nữ oa dùng tre trúc làm một loại nhạc cụ gọi là sanh hoàng để thổi nhạc. Món đồ này ngày nay gọi là hồ lô ti. Ngoài ra, bà còn chế tạo cho dân nhiều loại nhạc cụ khác như hoàng phiến. 4. Nữ oa vá trời. Theo căn cứ lịch sử Tam Hoàng Bổn Ký ghi chép, trong sử ký do Tư Mã Thiên soạn, câu chuyện về nữ oa vá trời như sau. Ở trên thiên cung, thủy thần Cộng Công làm phản đem quân thiên ma đánh thiên giới. Hỏa thần Chúc Dung bèn đem quân ra đánh, cuối cùng đã dẹp được loạn tặc. Đại bại, thủy thần vừa thẹn vừa tức, tự nghĩ mình không còn mặt mũi nào sống ở thế gian nữa. Liền đập đầu vào núi Bất Chu tự tử. Nhưng vì đập không mạnh, nên không chết. Khi tỉnh dậy, lại tiếp tục đi quấy rối ông Đại Vũ đang làm việc trị thủy. Ngoài ra, do việc đập đầu của cung công, nên thế gian lại phải chịu một tai họa lớn. Nguyên núi Bất Chu là cây cột chống trời ở phía tây bắc. Bị cung công đập đầu vào, gãy gập xuống, nên một góc trời đã bị sụp đổ. Nửa vòm trời bị sụp xuống, trên không trung hiện ra những lỗ thủng to tướng. Mặt đất nút nang nứt dọc thành nhiều hố sâu thẳm. Núi rừng rực cháy, nước lúc tràn ra, nổi sóng cuồn cuộn. Trái đất trong phút chốc đã biến thành biển cả mênh mông. Các loài chim muôn hung dữ tràn ra phá hoại khắp nơi. Loài người đang đứng trước hiểm họa diệt vong. Nhìn thấy cảnh nước sôi lửa bỏng, nữ oa thương tâm. Không nỡ nhìn nhân dân lâm vào cảnh cực khổ, bà bèn quyết tâm vá lại bầu trời. Bà đã bay lên khắp nơi thiên, tìm đá ngũ sắc để vá trời. Sau khi đã tìm đủ viên đá ngũ sắc, bà đã lấy đá ngũ sắc vá lại bầu trời. Nhưng Bất Chu Sơn đã bị đổ, bầu trời thiếu đi chân chống, nên nữ oa đã dùng một chân của thần ngao để làm trụ chống trời. Đây là công việc thật vĩ đại và khó khăn. Nhưng nữ oa nương nương luôn lo lắng đến hạnh phúc của loài người, nên gian nan vất vả không hề làm bà sờn lòng. Bà vẫn cương quyết một mình gánh lấy gánh nặng đó. Trước tiên, bà nhặt ở các sông lớn nhiều loại đá ngũ sắc đem về, nhóm lửa nung đá thành một chất gieo như keo. Dùng đá đó để vá hết các lỗ thủng trên vòm trời xanh. Sợ vòm trời có thể sụp xuống lần nữa, bà bèn giết một con rùa lớn, chặt lấy 4 chân đem dựng ở 4 phương trên trái đất làm cột chống trời. Từ đấy, vòm trời được chống lên, trông như một mái lều. Các cột chống lần này đều vững chãi, không lo vòm trời sụp xuống nữa. Khi ấy, ở vùng đồng bằng có một con rồng đen hung dữ đang hoành hành giết hại cư dân. Nữ oa nương nương liền giết chết con rồng, đuổi hết các loài chim muôn hung dữ đi. Từ đó loài người không còn sợ bị chúng tàn hại nữa. Việc cuối cùng còn phải chặn nạn nước lũ gây hại cho con người. Bà đã lấy lau lách ở các bờ sông đốt thành tro, chất đóng lại để ngăn dòng nước. Tai họa do thủy thần cung công gây ra đã được nữ oa ra tay quét sạch, loài người thoát khỏi cảnh diệt vong. Từ đấy, sự phồn vinh đã trở lại trên trái đất. 4 mùa xuân, hạ, thu, đông nối tiếp nhau, hết nóng sang lạnh theo đúng tiết. Các loài chim muôn hung dữ cũng dần dần thuần thục, cùng làm bạn với loài người. Khắp nơi, thức ăn thiên nhiên đầy rẫy, chỉ chịu khó hái về là no đủ. Loài người từ đấy sinh sống vui tươi, hồn nhiên, không còn lo sợ gì nữa. Tương truyền nữ oa nương nương còn sáng chế ra một loại nhạc khí làm bằng ống sậy, ghép 13 ống lại với nhau, trông giống như đuôi chim phượng. Thổi lên nghe rất réo rắt, vui tai, đem tặng cho con người. Từ đấy, loài người sinh sống trên trái đất lại càng thêm vui vẻ, hạnh phúc. Nữ oa vá trời là truyền thuyết rất nổi tiếng, được gọi là luyện thạch bổ thiên.
Hồng Lâu Mộng phần thứ 1 đã đề cập đến truyền thuyết. Bà vì muốn vá trời đã luyện ra 36.501 viên đá ngũ sắc. Sau đó đã sử dụng 36.500 viên đá ngũ sắc vá trời, trừ lại một viên chưa dùng. 5. Nữ oa đã từng diệt Ngưu Vương. Bên cạnh đó, còn có một số truyền thuyết khác như nữ oa đã khống chế được Ngưu Vương. Con quái vật này thường đe dọa hãm hại con người bằng 2 cái sừng và 2 tay khổng lồ. Nữ oa khống chế bằng cách xỏ một sợi dây phép vào mũi Ngưu Vương. Ngoài ra, nữ oa đã xây một lâu đài tráng lệ, là khuôn mẫu cho các cung điện có thành quách bao quanh của Trung Hoa sau này. Những vật liệu xây cất lâu đài của nữ oa được các xưng thần hoàn tất chỉ trong một đêm. 6. Thờ cúng nữ oa. Trong luận hành của Vương Sung, dẫn lời của Đổng Trọng Thư, mỗi khi trời cho mưa mà không tạnh, thì đều tế nữ oa cầu cho hết mưa. Từ đó cho thấy sự tế tự đối với nữ oa đã có từ xưa, ít nhất cũng là thời Tây Hán. Giải thích việc cầu nữ oa làm mưa tạnh là vì nữ oa là nữ giới, là tính âm. Còn mưa hoài không dứt là thiên về âm, nên phải cầu nữ oa cho mưa tạnh. Đây được cho là khởi nguồn của truyền thuyết nữ oa luyện đá vá trời về sau. Thời Bắc Tống, cứ Tân Định Cửu Vực Chí chép rằng Mạnh Châu có Hoàng Sơn Mẫu, còn gọi nữ oa Sơn, có một cái am từ, dân cầu mưa. Từ thời Đường Túc Tông, triều đình đã cho làm tế miếu nữ oa với tư cách là nữ thần của hôn nhân. Vì nữ oa có công lao sáng lập hôn nhân, vì thế Tấn Tôn làm quốc quân. 7. Cái chết của nữ oa. Theo ghi chép của Sơn Hải Kinh, nữ oa tại nhục thân sau khi đã chết, ruột của bà đã tạo ra 10 vị thần. Có người cho rằng sau khi nhục thân nữ oa đã chết, tộc dân của nữ oa đã ăn thịt của bà, vì họ cho rằng khi ăn thịt của tổ tiên họ để tôn trọng và có cảm giác an toàn. Theo truyền thuyết, nữ oa sau khi chết đã được an táng tại Trung Nguyên, tỉnh Hà Nam, huyện Tây Hòa, vì vậy huyện Tây Hòa còn được gọi là Oa Thành. Theo lăng mộ được cho là của nữ oa, nay tại huyện Tây Hòa, tỉnh Hà Nam, thì từ thời nhà Tần, nhà Hán, hàng năm các quân vương đều đến cúng tế. Được xem là một lễ lớn, tức từ điển. Từ đó có tên Phong Lăng Độ. Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới xe hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.